Angelina Jolie, cái eo nhỏ nhỏ, cái ấy to to. Em có bạn không? Có. Em có bồ không? Không. Em có rảnh không? Có. Em có chỉnh không? Lấy cái dù vì trong đầu anh nghe bây giờ đang chỉ thấy mây mù. Nghe bài hát của em bên Lee trên radio. Đã yêu nhau rồi thì tao nói luôn cho mày xác định nhá. Tao luôn luôn đúng, còn mày luôn luôn sai, hiểu không? Mày có thể sai tao quét nhà, rửa bát, giặt quần áo, còn tao thì cứ đúng giờ đấy tao làm. Đời đời này vui à ngang, đời lạ lắm mà ngang. Đừng bông chen đừng bang, coi chừng ngàn dép là đen. Đừng tầm lum tao lừa. Dù bà cũng là tảng mỡ thiêu thì tôi cũng chỉ là một con mèo. Ma mèo chẳng bao giờ chi mỡ. Fuck baby tôn trống kèm mở tới Tokyo nè với em lèo hồi Aron. Sinh nhật thì ta phải trả nhớ gì cả. Nhờ có app Memory Timer mà mình không bị bỏ lỡ bất kỳ sự kiện nào. Cùng tải app Memory Timer để không bị lỗ dặn nhé. Nhẹ nhẹ nhàng cơn gió đúng đôi kè mắt chim vào hè. Ừ thì em tên là gì ấy nhỉ? Em là Quỳnh. Là Quỳnh? Mà lại xinh như búp bê thế này. Này, anh là Dượng đây. Có phải tôi chiều em quá nên em mới thế này không? Có phải tôi chiều em quá nên em mới hư như vậy? Nhưng mà tôi không sao, biết em thích là được. Và tôi sẽ nói em là của anh. Nhẹ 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 nhàng cơn gió đúng đôi kè mắt chim vào hè. Anh đang nấu cơm, em gọi anh ra đây có việc gì? Anh nói đi, anh đừng có Thảo là thế nào hả? Anh với Thảo chỉ là đồng nghiệp thôi. Đồng nghiệp mà như thế à? Thế em gọi anh làm gì? Em có biết làm gì là em kể đây, anh bật lốc ra rồi. Vừa lòng em chưa? I'm gonna let you go, you wanna let you go.